anh luôn mơ mình có sức mạnh để đến lúc anh lớn lên bao kẻ sâu anh sẽ đấu tranh. Sự thích anh giống lúc xưa cưỡi ngựa sắt trong phi rất nhanh, dẹp quân thù đi bằng những khóm tre xanh. Giờ đã biết lớn biết khôn bao mộng mơ ngày xưa để dành, chỉ muốn mãi mãi có em tay cầm tay thật chặt bên anh. Và mỗi lúc nghĩ đến em anh lại thấy như có sức mạnh, cùng nhau mình đi đến cuối chân trời màu xanh. Anh nắm tay anh hùng cũng đâu phải là siêu nhân,